Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn về một dòng rotor của máy cắt gạch Matek MT412 nha các bạn. Model của rotor này là 513813-5. Bây giờ chúng ta sẽ khui xem bên trong hộp có gì nha. Vâng, bên trong hộp là một rotor nha các bạn. Được làm bằng sắt, đồng và nhựa cao cấp. Thanh lam được làm cực kỳ chắc chắn. Phe được làm bằng sắt cao cấp, sẽ không gây nóng trong quá trình chúng ta sử dụng. Phe này có mã số là 6138113D nha các bạn. Ở phía trên thì chúng ta sẽ thấy có một cánh quạt. Cánh quạt này dùng để giải nhiệt cực kỳ tốt, được làm bằng nhựa cao cấp và có in logo của Makita ở trên nha các bạn. Ở phía trên cánh quạt thì chúng ta sẽ thấy có một bánh răng đi chung với rotor. Vâng, tôi vừa giới thiệu xong cho các bạn về dòng rotor của máy cắt gạch Matek MT412 nha. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.